Còn phao câu vịt không chị? Còn cái Mấy cái? còn 2 cái. Rồi vậy lấy em 2 cái nha. Hello mấy bà. Lại là phao câu vịt đây. Hôm nay tôi ăn với lại tôi có sung. Sung tôi tự muối luôn. Chua dữ. Nãy tôi mua được 2 cái. Hôm nay có 2 cái. Nó béo. Cắn vô trong miệng một cái. Không, nó béo ngoại luôn. Sung. Mua thêm mấy cái chân vịt nữa. Có 2 cái hổ cầu. Chỉ có ăn với mắm gừng là hợp nhất.